chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn trong kênh YouTube của mình nha. Thì ngày hôm nay tôi lại tiếp tục đi thăm thằng em của tôi. Đây là thằng em của tôi này. Thằng em này ngày xưa là nó đi học nghề sau tôi. Sau bao thời năm không gặp thì bây giờ tôi đã đi thăm nó. Hôm nay nhận được cái công việc là nó đang đào móng ở cái ngõ này. Đây là cái ngõ vào này các bạn này. Còn đây là cái móng nhà này. Đấy. Đây là cái móng nhà các bạn này. Thì ở đây thì họ đang phân chia ra làm hai lô. Bên tay trái các bạn kia là một chỗ con máy xúc đang đào là một lô, còn bên tay phải các bạn đây là một lô nữa. Thì cái lô này họ chưa sử dụng thì đang ở đây thì họ đào bên lô bên này này để chuyển đất sang lô bên kia. Ok, bây giờ mình sẽ đến và hỏi thăm nó xem nhé. Đây, ok các bạn ạ, tôi đã đi vào đây để thăm nó các bạn này. Thì ở đây là gồm có hai lô đất. Đây là các ông chủ đang đứng đây để xem cùng đào móng này. Thì hồi lúc nãy ấy, là ở đây thì họ chiều bề rộng từ đây sang bên kia kìa là nó tới là 4 mét. Nhưng mà đầu tiên là họ cũng tính là đào theo kiểu móng chạy dọc ấy, nhưng mà sau này họ đào so với cái nền đất này nó nông quá nên là họ lại đổi ý là chuyển sang cái đào hết về luôn cho nó sạch. Đào sạch như thế này thì sau này họ đan sắt đan thiết thi công nó dễ. Thì sau khi đào xong thì họ sẽ quăng đất sang bên này. Quăng đất sang bên này xong rồi thì sau này khi làm móng xong thì họ sẽ lại tiếp tục là lấy đất ở này quăng lại. Đấy, nhà này là nhà cấp 4 nên thành ra là họ chỉ đào nông vậy thôi. Đấy, thì ở đây thiết kế đó là gì? Ở đây thiết kế là một cái đường ngang như thế này và đổ dầm. Thì ở giữa này là một cái bể chứa nước các bạn này, phòng khi những cái mùa mưa mất nước hay là phòng bên những cái mùa nắng mất nước, chứ mùa mưa sao mất nước được. Đấy, sau bao lâu không gặp thì hôm nay lại tiếp tục đi thăm nó này. Wow, lâu lắm rồi không gặp, tay nghề cũng làm nét đấy các bạn ạ, khá là nét. Đấy, khá là nét này. Đấy, ở đây thì sát cái này là một cái dọc tường nhà người ta. Sát cái này dọc nhà người ta thì đã làm sẵn rồi. Còn ở bên này thì sát cái chân dọc bên này thì nó có một cái tường, đổ một cái tường, xây một cái tường nhỏ nhỏ đằng kia kìa các bạn kìa. Đấy, đấy, xây một cái tường nhỏ đằng đấy thì để làm ranh giới. Thì bây giờ mình cứ đào thẳng theo cái này. Thì ở đây đào móng thì cái loại móng đào theo cái địa hình đó là gì? Đào theo cái địa hình là đào hết đất đi như này này thì là cực kỳ dễ làm, không phải đào ngang đào dọc. Cái móng mà đào sâu hay như nào còn khó, chứ cái móng mà hót đất đi như thế này cực kỳ là dễ. Tại vì cái móng mà hót đất đi thì nó cũng giống như kiểu mình đào một cái ao, nhưng mà đây người ta gọi là một cái ao nông. Đấy, đào một cái ao nông thôi. Còn đào theo cái trụ hố hiếc mình cần phải đào thẳng. Đấy, cái con 58 này thì cái cần này rơ le nó đang bị chết các bạn ạ, nên là nó nghiêng ngả rất là khó chịu. Đấy, nghiêng ngả rất là khó chịu. Nó không được thẳng gầu, cái gầu nó hơi dao xéo nên đào bể nó không được đẹp, nó không được vuông. Đấy, đây là đang cắt những cái dọc kia. Thì ở đây họ phân chia làm lô. Thì cái năm nay là đầu năm này các bạn này. Đấy, hello. Đấy, chào đấy. Thì sau những cái khoảng Tết xong rồi ấy, thì cái tháng Giêng với tháng 2 là cái tháng mà khởi công đào móng phá rỡ rất là nhiều bạn ạ. Thì tháng Giêng và tháng 2 đào móng rất là nhiều. Đấy, nên là ở đây thì hôm nay tiếp tục họ đào. Đây thì thường có nhiều trường hợp. Một là người ta là đào cái đất này đi, chuyển ô tô chuyển đi. Hai là người ta sẽ là quăng sang một bên hông, quăng sang bên hông. Sau đó thì sau này đổ móng đổ dầm xong rồi người ta sẽ quăng đất lại, đỡ phải tốn tiền chở cát vào. Đấy là nói chung là do nhu cầu và tùy từng nhà, Đây, thì khi mà đào ấy, anh em muốn lấy được hết cái góc cạnh này kìa thì mình có thể đứng xa máy ra, mình duỗi ra mình cào. Đấy, đứng xa máy ra mình duỗi mình cào thì nó sẽ là dễ cắt hơn. Đấy, các thầy đang bảo là cắt những cái bể này cho nó gọn nhẹ, cho nó sạch sẽ lại. Đấy, ở đây thì bể là đang tính là 4 khối. Đây, để mình thử hỏi. Bể này mấy khối chú? 4 khối à? Ngang bao nhiêu? Ngang bao nhiêu mét? Ngang thế nào? Chiều giống ngang á. Một chiều mét 8, một chiều 2 mét rưỡi. Chiều mét 8, 2 mét rưỡi à? Thì cứ đào tới chân xích kia thì rộng thoải mái nước luôn. Chỉ cần
2,5 mét đúng không? Chiều sâu này là được 1,3 m rồi. 1,3 m. Đấy là còn chưa tính lên nền nữa đúng không? Tính cả nền. Tính cả nền rồi gì? Từ mặt đến chân đứng lên 90 phân. 90 phân gì? 40 phân nữa. Nhưng mà tới tầm đấy là vừa thì. Đấy, vậy thì khoảng 4 khối nước đúng không? 4 khối bơm rửa thoải mái. Có rửa cả xã. À vệ sinh à? Bể phốt gì? Bể phốt sao không làm nữa? À ở đây thì ấy nhỉ? Đây rồi, đây nhà ấy đây rồi, nhà vệ sinh đây rồi. Thì chiều ngang bé này nó chỉ làm phải giữa chứ làm đâu được. Hoặc là một là giữa, hai là làm sát đầu ngoài. Đấy thì ở đây bể phốt thì họ chia ra làm nhiều trường hợp. Đó là có thể là bể phốt họ cho giữa nhà đây, hoặc là có nơi thì họ cho bể phốt ra tận cái đầu ngoài các bạn này. Thế để sau này nó tắc. Sợ nó tắc tiếc nên là họ sẽ phải làm ra đầu ngoài để sau này thông cống thông nước hút nó dễ. Thì ở đây là đang đo là cái bể này là sâu được 90 phân rồi. Họ tính khoảng 4 khối nước các bạn ạ. Tính khoảng 4 khối nước. Lâu lắm mới đi thăm anh em mình miệt mài say sưa làm việc đây. Không biết là lương lậu như thế nào mình chưa hỏi. Tí nữa thử lên hỏi là làm đây mức lương bao nhiêu. Đấy, ở đây thì không chuyển đi các bạn ạ. Tại vì thực ra là cái nhà cấp 4 này thì hầu như là họ không hay chuyển đi. Đấy. Không. À về phần bên đây tầm đấy là được rồi. Thì ở đây hầu như họ không chuyển đi tại vì nhà cấp 4 này nó họ sợ là sau này ở đây thì cái bể ấy, họ đang muốn đào là đào rộng ra ở giữa thôi, không muốn đào sang hai bên. Tại vì khi mà đào sang hai bên ấy thì sợ sau này là đi cái dầm này các bạn này, sợ đi cái dầm này và cái dầm sát bên kia là nó yếu nhà, nó lún vào móng nhà. Chính vì vậy nên là họ chỉ có yêu cầu đào ở giữa kia. Thì cái móng này thì nó chỉ có dài đây, dài thì rất là dài rồi, khoảng 20 mét các bạn ạ. Nhưng mà bề ngang là 4 mét. Nhưng mà ở đây thì thường là do là gì? Là cái lượng đất đào rất là ít nên là không có chuyển đi nhiều. Đây các bạn này, tính từ cái mặt đất này tính từ mặt đất này mà lên tới cái chỗ mép này độ khoảng đâu cho 40 phân đi. Đấy có khoảng 40 phân thôi. Đấy 40 phân đất đi. Đây có đâu mà nhiều đâu. 40 phân đất thì các bạn là bảo xúc lên thì cũng chả đáng bao nhiêu. Còn quăng sang bên kia thì sau này đổ cái dầm xong thì họ sẽ là quăng ngược cái đất kia trở lại là xong. Đấy, ở đây thì dưới này là một lớp đất sét xuống dưới rồi. Chú làm này làm nhà ở gì? Hả? Nhà cho thuê à cơ? Thuê trọ à cơ? Làm cho ông Duy gì mà. À vâng. Cái này thì vừa múc bể, vừa múc cây này hết tầm bao nhiêu? Cái nào cơ? Bể mới móng lên chung hoàn thiện cái này hết bao nhiêu? Thường thì có thể nhận khoán. Chỗ này thực ra là đo hay chả đo khối hay đo được thì tính có thể tính tiếng lấy tầm 1,5 triệu chẳng hạn. Không lần chú hỏi gì. Vâng, chỉ khoảng đấy thôi. Ví dụ như xúc mà vận chuyển đi thì nó sẽ đắt hơn tí. Tại vì cái công vận chuyển của xúc đi này thì tầm 1,5 triệu. Nào đào ở cho nhà này à? Không, nhà kia thì không biết là bên này có nhận được không hay là người khác nhận. Nếu mà muốn đổ cái này vào thì lúc nào nhờ mà múc vào móng thì làm nào? Tức là chú muốn lấy cái đất này vào đây. Đất vào quăng lại về đây à? Đổi đất khác hay lấy đất này? Lấy đất này. Quăng lại vào đây luôn. Thì giờ cứ xong cái này thì tính thôi, còn lại quăng sau thì tính 2 lứa. Thế cũng rẻ mà chả bao nhiêu. Tức là chú muốn là cái chú ấy kia là muốn là bao nhiêu là cái này mình quăng, tức là để lại khoảng độ 15 phân cát. 15 phân cát thì còn đâu phải cho đất vào. Tinh cát này vào thì vất quá. Được, tinh cát thì nhiều lắm. Được, thoải mái. Nhưng mà cho vào là xây móng xong là phải cho vào rồi. Xây móng đợi nó khô móng thì ví dụ là đổ móng đổ dầm xong xây móng xong là mình để tầm nửa ngày đấy để cho nó khi mà máy miếc leo vào đấy cho nó leo vào cho nó an toàn nhà mình thôi. Đây là cái bể sắp hoàn thành các bạn.
Đây thì ở đây họ đang đào là gì? Đào có từ đây đến cái bể, và từ cái bể đấy ra là khoảng 3 mét nữa là họ không đào nữa, để là cái gì? Để cái đằng trước là một cái sân có thể là một chỗ để xe này, cái sân có thể để những cây hoa chậu cảnh hay làm cọc này, vòi rửa nước hoặc là bán quán đây. Nên là chỉ đây từ trong chỗ này các bạn này, từ đây ra đến cái chỗ cái bể nước kia, từ cái đầu bể nước, cuối bể nước kia ra dưới kia có một đoạn nữa là xong thôi bạn ạ. Chiều dài vậy được chưa hay là nữa? Đây đang hỏi nha là chiều dài như vậy là được chưa? Thì ở đây từ cái đầu ben kia kìa ra kia khoảng 1-2 mét nữa là đủ bể rồi, thoải mái rồi đúng không? Thôi không đào bể nữa nhá, không đào bể nữa. Không, đào qua cho cái gốc này này. À. Bắn vào. Gốc ngoài kia nó đang góp vào, nó nhọn thì xong quần cũng sửa chết. Rồi. Mày quẳng như một quẳng đi bằng một chú uống. Đây. Rất là nhanh. Đây các bạn ơi. Bây giờ mình đã đào ra tới ngoài này rồi các bạn ơi. Đấy, đây là toàn bộ cái móng này, đây đào ra tới ngoài này rồi. Đây các bạn ơi. Đây là từ đây đổ dài ra cái móng kia. Đây là một cái bể phốt nằm ở giữa. Này, cái bể phốt đây nằm ở giữa này. Bể phốt nằm ở giữa đây. Đây thì họ đào xuống chỉ có 40 phân. Thì nãy giờ đào có đâu 2 tiếng đồng hồ. 2 tiếng đồng hồ là xong hết chỗ này vậy. 2 tiếng là còn sửa sang các thứ đấy. Đấy. Sửa sang các thứ rồi mình đào, mình sửa sang bới rồi còn đập gạch đập quyết là xong rồi các bạn này. Đấy. Vậy là xong. Đấy. Đi thăm thằng em nó đào có 1-2 tiếng là đã xong cái móng rồi các bạn này. Đã xong. Ok. Video của mình xin được phép kết thúc tại đây. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video của mình. Hãy nhớ dành tặng cho mình một lượt like, một lượt đăng ký kênh, một lượt chia sẻ để ủng hộ cho mình nha. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở các video lần tiếp theo. Ok.